Khủng hoảng là bế tắc, có phải như vậy không? Và làm thế nào để vượt qua khủng hoảng? Ai trong chúng ta cũng đã từng hoặc rất có thể ngay lúc này đây đang trải qua những giai đoạn khó khăn khi mà chúng ta thấy rằng cuộc sống của mình bị đảo lộn, rằng mọi thứ xung quanh dường như sụp đổ. Và người ta gọi giai đoạn như vậy là khủng hoảng. Vậy thì làm thế nào để vượt qua những giai đoạn như thế này? Thì điều đầu tiên và cũng là quan trọng nhất, đó là cần phải xác định cho mình một cái cách nhìn nhận đúng đắn về khủng hoảng. Khủng hoảng không phải là bế tắc. Nó chỉ là bế tắc khi mà chúng ta quyết định dừng lại và bỏ cuộc. John Kennedy có một câu nói rất hay rằng người Trung Quốc dùng 2 nét bút lông để viết từ khủng hoảng. Nét thứ nhất đại diện cho nguy hiểm, nét thứ hai đại diện cho cơ hội. Vì thế, trong khủng hoảng, hãy cảnh giác trước những nguy hiểm, nhưng hãy nhìn ra những cơ hội. Bạn hãy thử thành thật với bản thân mình xem, nếu như mọi thứ đều suôn sẻ, đều thuận lợi, đều tốt đẹp, thì liệu bạn có nhu cầu hay có mong muốn phải thay đổi một điều gì không? Có lẽ là không, đúng không nào? Vì thế nếu nhìn nhận một cách tích cực thì khủng hoảng chỉ là cách mà cuộc sống gửi cho chúng ta một thông điệp rằng những cái chúng ta đang làm, con đường chúng ta đang đi có lẽ không phải là cái tốt nhất và đã đến lúc cần thay đổi. Và chính từ cái cách nhìn nhận về khủng hoảng như thế này thì chúng ta sẽ thấy rằng thực ra chúng ta không cần phải chiến đấu với khủng hoảng, mà đôi khi chúng ta cần ngụp lặn sâu, cần đi sâu vào cái giai đoạn này để khám phá về bản thân mình hơn và nhận ra những cái bài học quý giá. Vì thế chúng ta không chiến đấu với khủng hoảng mà chúng ta lớn lên từ những khủng hoảng. Và điều thứ hai, bước thứ hai, đó là xác định xem ai là người chịu trách nhiệm. Và bạn biết rồi đấy, câu trả lời, chúng ta là người duy nhất chịu trách nhiệm giải quyết những gì xảy ra với chúng ta, đúng không nào? Và vấn đề ở đây không phải là liệu mình có làm được hay không, liệu có ai giúp chúng ta hay không, mà là chắc chắn sẽ có giải pháp và chắc chắn giải pháp đã tồn tại rồi. Liệu chúng ta có nhận ra nó hay không? Việc dừng lại không phải là một lựa chọn. Khi bạn đã xác định được một cách rõ ràng rằng chính bản thân chúng ta là người chịu trách nhiệm giải quyết những gì xảy ra với chúng ta sẽ ở vào một cái vị thế chủ động. Thay vì việc đổ lỗi cho hoàn cảnh, cho một ai đó, khi chúng ta làm vậy, chúng ta đang tự vứt bỏ đi cái quyền năng làm chủ cuộc sống của mình. Điều thứ ba là bạn cần nhận ra rằng thành công và thất bại thực ra là trên cùng một hành trình. Thành công chỉ là ở đoạn sau, đoạn xa hơn thất bại mà thôi. Và trên thực tế, những người thành công là những người đã trải qua nhiều thất bại như bạn, thậm chí hơn bạn. Chỉ có điều khác biệt giữa người thành công và người không thành công là ở chỗ người thành công không dừng lại ở những thất bại mà họ đi tiếp. Họ có thái độ khác, họ có cách nhìn nhận khác về những thất bại. Chắc các bạn đã nghe câu chuyện về phát minh ra chiếc bóng đèn của Thomas Edison, đúng không nào? Ông đã làm tới 1000 thí nghiệm để phát minh ra chiếc bóng đèn. Và khi ông thành công, một người phóng viên đã hỏi ông rằng tại sao ông vẫn có được cái sự bền bỉ, cái sự quyết tâm để vượt qua được 999 lần thất bại. Thì ông nói rằng không phải như vậy. Thực tế là phát minh ra chiếc bóng đèn là cái phát minh có 1000 bước, và 999 bước trước đó chỉ là bước chuẩn bị cho cái bước thành công cuối cùng mà thôi. Bước thứ tư đó là hãy ăn mừng những nỗ lực bỏ ra chứ không phải là kết quả. Nếu như bạn đang cố gắng từng ngày để khắc phục cái giai đoạn khó khăn này thì bạn đã đang làm rất tốt rồi. Có thể bạn đang không nhìn thấy những kết quả như bạn mong muốn, thế nhưng việc bạn đang cố gắng từng ngày cũng là điều đáng để ăn mừng rồi. Và suy cho cùng, trong mọi hoàn cảnh, bạn là người đồng hành duy nhất với chính mình. Vì thế, hãy tự khích lệ bản thân, hãy tự vỗ vào vai mình, hãy tự chúc mừng chính mình rằng bạn đã đang làm rất tốt và những nỗ lực bạn bỏ ra sẽ được đền đáp. Và điều thứ 5, đó là bạn cần vững vàng về giá trị của bản thân mình. Cũng rất dễ hiểu thôi, khi những điều không mong muốn, khi những giai đoạn khó khăn xảy đến với chúng ta thì chúng ta sẽ cảm thấy nghi ngờ và tự ti hơn, đúng không nào? Rằng ví dụ như chúng ta thất bại trong kinh doanh thì chúng ta sẽ nghĩ rằng mình là người kém cỏi. Hôn nhân của chúng ta đổ vỡ thì rất có thể một người phụ nữ sẽ nghĩ rằng mình không phải là người phụ nữ tốt. Khi mà chúng ta bị mất việc thì chúng ta có thể dễ dàng nghi ngờ bản thân mình rằng mình thua kém những đồng nghiệp khác. Thế nhưng thực tế rằng giá trị của chúng ta không phụ thuộc vào việc chúng ta thành công hay thất bại, không phụ thuộc vào việc cuộc sống của chúng ta có đang tốt đẹp hay trục trặc. Nó cũng không hoàn toàn phụ thuộc vào những gì xảy ra với chúng ta. Giá trị của chúng ta là không đổi,
những mong muốn, những mơ ước, những điều tốt đẹp ở trong chúng ta, cái viên ngọc quý ở bên trong chúng ta vẫn luôn ở đó cho dù chúng ta có đang đi qua khủng hoảng hay không. Vì thế, khi đang đối diện với khó khăn, hơn bao giờ hết, chúng ta cần phải củng cố cái niềm tin vào chính mình, chúng ta cần phải vững vàng hơn về giá trị bản thân thay vì nghi ngờ nó. Điều cuối cùng đó là hãy làm những điều cần làm ngày hôm nay. Chìa khóa cho việc giải quyết khủng hoảng, cho việc đối mặt với khủng hoảng đó là tập trung làm tốt những việc của từng ngày một. Nghĩa là thế nào? Đó là ngày hôm nay bạn cũng vẫn cần phải ăn, vẫn cần phải nạp năng lượng cho mình để có một sức khỏe tốt. Bạn cũng vẫn cần phải tập thể dục, bạn vẫn cần phải giải quyết những việc cần thiết trước mắt bạn của ngày hôm nay, chứ không phải là lo lắng cho việc của tuần sau, tháng sau hay cho cả phần còn lại của cuộc đời bạn, đúng không nào? Và khi bạn làm tốt 1 ngày, 2 ngày, 3 ngày, bạn làm điều đó đủ nhiều thì nó sẽ tạo ra một cái quán tính, và khi quán tính đủ lớn, nó sẽ kéo bạn đi và bạn sẽ trở lại với cuộc sống bình thường của bạn lúc nào bạn cũng không hay biết. Và để khép lại cái video này thì tôi xin tặng cho bạn một câu nói rằng bạn sẽ không bao giờ trở nên dũng cảm nếu như chỉ có những điều tuyệt vời xảy ra với bạn. Còn bạn thì sao? Đã bao giờ bạn trải qua những giai đoạn khủng hoảng hay chưa? Và khi đó bạn làm gì để vượt qua giai đoạn này? Hãy chia sẻ trong phần bình luận nhé! Và đừng quên rằng thế giới này cần bạn và những giá trị chỉ bạn mới có thể tạo ra.